Ngày xưa, một hồ nước ở Vương quốc Chu cổ đại đã cạn kiệt vì hạn hán kéo dài. Những con cá trong ao đã phải trải qua rất nhiều khó khăn khi chúng phải vật lộn để sinh tồn, vùng vẫy trong những vũng bùn còn sót lại. Trang Tử quan sát cách các loại cá bôi chất nhờn cho nhau và trao đổi nước bọt để giúp nhau sống sót. Dù rất ngưỡng mộ tinh thần đoàn kết của chúng nhưng ông vẫn tự hỏi liệu có phải tốt hơn nếu hồ đầy nước để đàn cá có thể bơi lội tự do mà không cần nhau phải thực hiện các biện pháp quyết liệt để sinh tồn. Từ chỗ của chủ nghĩa cá nhân thời hiện đại, chúng ta có thể nhìn lại quá khứ, cảm thấy hoài niệm về mức độ đoàn kết của con người và cộng đồng hồi đó. Giống như những con cá trong câu chuyện của Trang Tử, con người giúp đỡ, nương tựa lẫn nhau và can dự vào cuộc sống của nhau. Và vì vậy, giống như con người, chúng đã hình thành nên những cộng đồng gắn bó chặt chẽ. Những cộng đồng này mang lại cảm giác an toàn và tương tác xã hội, theo nhiều cách, chúng đã làm cho cuộc sống của mọi người trở nên dễ dàng hơn. Hơn nữa, trong thời kỳ khủng hoảng, tinh thần đoàn kết tập thể lại càng được thể hiện rõ hơn. Rất nhiều câu chuyện thời chiến phác họa một hình ảnh lãng mạn về cách mọi người hỗ trợ lẫn nhau trong thời kỳ khó khăn lớn này. Chiến tranh khiến mọi người đến với nhau, và nỗi buồn được chia sẻ là một nửa nỗi buồn. Những thập kỷ qua, thời kỳ tương đối ổn định, tăng trưởng kinh tế và tiến bộ công nghệ, thế giới nhìn chung đã trở nên chủ nghĩa cá nhân hơn. Tất nhiên, chúng ta vẫn có thể tìm thấy chủ nghĩa tập thể và những cộng đồng gần gũi ở nhiều nơi trên thế giới. Nhưng nhìn chung, con người đã trở nên ít phụ thuộc và ít liên quan đến nhau hơn mà tập trung hơn vào bản thân. Đặc biệt ở các nước phương Tây giàu có, người ta không còn cần đến nhau như trước nữa. Sự phụ thuộc lẫn nhau giảm sút không chỉ vì sự giàu có mà còn vì công nghệ khiến sự tương tác giữa con người ngày càng lỗi thời trong nhiều lĩnh vực. Và thế là hồ đã đầy. Giống như loài cá, chúng ta phần lớn trở nên tự lập, cho phép chúng ta bơi lội tự do và quên đi nhau. Tuy nhiên, hiện nay con người ngày càng cần nhau ít hơn, ít nhất là ở cấp độ cộng đồng, một vấn đề mới đã nảy sinh. Trải nghiệm về sự cô đơn rất phổ biến trong các xã hội theo chủ nghĩa cá nhân. Chúng ta không thể phủ nhận rằng sự cô đơn là một vấn đề. Tuy nhiên, nếu không làm giảm mức độ nghiêm trọng của vấn đề này, chúng ta cũng có thể đã đánh giá thấp lợi ích của việc không cần người. Video này mở rộng câu chuyện của Trang Tử về con cá và lý do tại sao một hồ nước đầy thực sự lại hạnh phúc tột cùng. Một con cá đơn độc bơi trong hồ đầy nước quyết định nó sẽ đi đâu, tìm kiếm thức ăn và nơi trú ẩn khi cần thiết. Nó có thể gặp những con cá khác nhưng chia tay bất cứ khi nào nó muốn tiếp tục cuộc hành trình cá nhân của mình. Tương tự như vậy, cư dân của một xã hội theo chủ nghĩa cá nhân được tự do lựa chọn con đường riêng của mình. Hầu hết thời gian, giao tiếp với người khác là một lựa chọn chứ không phải là điều cần thiết, vì vậy họ có thể tự do rời xa những người này nếu họ muốn. Chúng ta có thể quan sát thấy rằng việc không cần những mối quan hệ thân thiết để sống thực sự khiến mọi người chỉ quan tâm đến công việc của riêng mình. Mặc dù con người vẫn phụ thuộc vào người khác để tồn tại, nhưng chúng ta không cần sự đồng hành của họ, như sự hiện diện vật chất và các mối quan hệ cá nhân, để sinh tồn. Và do đó, các mối quan hệ xã hội đã trở thành một lựa chọn chứ không phải là một yêu cầu. Một hệ thống được vận hành tốt chủ yếu dựa vào công nghệ sẽ đáp ứng nhu cầu của chúng ta. Chúng ta có thể đặt hàng bất cứ thứ gì chỉ bằng một cú nhấp chuột, chúng ta có thể trả tiền cho mọi người để cung cấp cho chúng ta hầu hết mọi loại dịch vụ. Chẳng hạn như di dời, dọn dẹp hoặc chăm sóc chúng ta khi bị ốm. Ở châu Âu, việc thanh toán tự quét mã đang trở thành tiêu chuẩn. Với sự xuất hiện của AI, những thứ như kiểu bầu bạn mà trước đây chúng ta dành cho vợ, chồng có thể được thay thế bằng những robot tiên tiến. Mặc dù ví dụ sau nghe có vẻ cực đoan nhưng nó cho thấy chúng ta sẽ cần có sự đồng hành của nhau trong tương lai để đáp ứng nhu cầu của mình rất ít nếu những tiến bộ công nghệ như vậy trở thành xu hướng chủ đạo và được sử dụng rộng rãi. Một thế giới nơi chúng ta không cần gặp gỡ và nói chuyện với nhau có thể giống như một cơn ác mộng đen tối đối với một số người. Rất có thể, nhiều người sẽ bị nghiền nát bởi mức độ cô đơn trong những xã hội mà sự tiếp xúc giữa con người với con người rất hiếm hoi. Nhưng ngoài những hậu quả nghiêm trọng này, liệu khía cạnh không cần nhau của những hoàn cảnh như vậy có mang lại lợi ích gì cho chúng ta không? Hãy tưởng tượng tất cả chúng ta đều là cá trong một đại dương rộng lớn, phong phú,
được tự do khám phá mọi chiều sâu, bí ẩn và kiến thức của nó. Con đường phiêu lưu luôn rộng mở, mời gọi chúng ta khám phá và trải nghiệm những điều mới mẻ. Chúng ta có thể làm điều này cùng với ai đó, nhưng vì chúng ta có thể tự bảo vệ mình nên chúng ta có thể dễ dàng thực hiện cuộc hành trình này một mình. Một người bạn đồng hành là tùy chọn. Sự tự do từ mọi người cho phép chúng ta tự do dành từng phút thức giấc để bơi bất cứ nơi nào chúng ta muốn và làm bất cứ điều gì chúng ta muốn, bất cứ khi nào chúng ta muốn. Sự tự do và độc lập như vậy trong thế giới vật chất có thể là một niềm vui lớn nếu một người thích con đường đơn độc. Ví dụ, Albert Einstein là một con cá đơn độc thực sự, thích giữ khoảng cách giữa mình và những người khác trong khi lại xuất sắc trong sự cô độc và quan tâm sâu sắc đến hạnh phúc của người khác. Tôi xin trích dẫn, ý thức nhiệt thành của tôi về công bằng xã hội và trách nhiệm xã hội luôn trái ngược một cách kỳ lạ với việc tôi rõ ràng không có nhu cầu tiếp xúc trực tiếp với những con người và cộng đồng khác. Tôi thực sự là một người lữ hành đơn độc và chưa bao giờ thuộc về đất nước, quê hương, bạn bè hay thậm chí cả gia đình trực hệ của mình bằng cả trái tim mình. Trước tất cả những ràng buộc này, tôi chưa bao giờ mất đi cảm giác xa cách và nhu cầu ở một mình. Các Jung và Emma Rosenben đính hôn vào năm 1902, sau đó họ kết hôn và có với nhau 5 người con. Vào thời điểm đó, Jung đang viết nhật ký, trong đó anh viết, tôi không còn cô đơn với chính mình nữa, và tôi chỉ có thể nhớ lại một cách giả tạo cảm giác cô đơn vừa đáng sợ vừa đẹp đẽ. Đây chính là mặt tối của vận mệnh tình yêu. Kết thúc trích dẫn. Vì vậy, các Jung nhận ra rằng thông qua cam kết trong hôn nhân, anh đã từ bỏ một thứ quý giá, trải nghiệm ở một mình. Khi giao tiếp với mọi người là điều không bắt buộc, chúng ta có thể tự do rút lui và dành thời gian ở một mình. Mặc dù một số người không thể chịu đựng được việc ở một mình và thay vào đó chọn cách vây quanh mình với mọi người càng nhiều càng tốt, trải nghiệm cô đơn sẽ mang lại lợi ích cho những người trân trọng nó, dù bị áp đặt hay được lựa chọn. Về mối quan hệ giữa các cá nhân, không cần đến người khác có thể là một điều may mắn. Đúng vậy, thời xưa có sự đoàn kết, hoạt động nhóm và sự tham gia vào cuộc sống của nhau nhiều hơn. Nhưng những cộng đồng gắn bó chặt chẽ có thể gây bất lợi cho sự yên bình của một người khi chúng ta tự động trở thành một phần của vở kịch mà mọi người có khả năng thực hiện. Vì lý do nào đó, bất kể chúng ta nhìn thấy ở đâu, khi mọi người tụ tập, luôn có một số hình thức hỗn loạn, có thể là buôn chuyện, bắt nạt, mọi người chống đối nhau hoặc đánh nhau. Khi mọi người phụ thuộc vào nhau, đó là phần không may của thỏa thuận. Nhưng nếu chúng ta không cần những người này thì chúng ta không cần phải dung thứ cho hành vi của họ, chúng ta không cần phải chịu khó kết giao với những người chúng ta không thích chỉ để đáp ứng nhu cầu của mình. Chủ yếu ở các nước phương Tây, nhưng chắc chắn là ở những nơi khác trên thế giới, chúng ta nhận thấy rằng, về mặt sinh tồn, thể chế hôn nhân đã trở thành tùy chọn thay vì bắt buộc. Các nhà chức trách tôn giáo từng ép buộc người dân kết hôn đã mất đi ảnh hưởng đáng kể. Ở mức độ thực tế, đàn ông và phụ nữ có thể tồn tại mà không cần có nhau, và nhiều người trong số họ đã tự duy trì được thành công. Sự phát triển này có cả hậu quả tiêu cực và tích cực. Ví dụ, tỷ lệ ly hôn ngày càng tăng cao, kéo theo sự gia tăng số gia đình tan vỡ. Và số lượng người từ chối kết hôn và sinh sản ngày càng tăng đã dẫn đến cuộc khủng hoảng dân số ở Nhật Bản. Mọi người tự động trở nên chọn lọc hơn khi không cần thiết phải có một mối quan hệ hay hôn nhân. Suy cho cùng, họ không cần ai cả, và thậm chí họ có thể tận hưởng những đặc quyền của cuộc sống độc thân, đôi khi, họ yêu cuộc sống độc thân đến mức không dễ dàng đánh đổi nó để lấy sự cam kết. Cam kết về một mối quan hệ có thể rất viên mãn và thỏa mãn nhưng cũng tiềm ẩn nhiều rủi ro và nhược điểm. Đối tác của một người có thể bạo hành, kiểm soát, cạn kiệt cảm xúc hoặc đơn giản là không phù hợp. Ngoài ra, một mối quan hệ đòi hỏi thời gian và công sức, điều mà một số người thích dành cho những việc khác. Nhược điểm có thể là chúng ta trở nên kén chọn quá mức, dẫn đến việc chúng ta muốn có một người quan trọng khác nhưng không thể tìm thấy họ, không cần ai đó, có nghĩa là chúng ta có thể kết thúc mối quan hệ với người đó dễ dàng và nhanh chóng hơn, điều này cũng đúng khi nói đến bạn bè. Việc không cần bạn bè cho phép chúng ta chấm dứt những tình bạn độc hại và đặt ra ranh giới cho những tình bạn còn lại. Và khi chúng ta không cần phải kết bạn vì điều cần thiết, chúng ta có nhiều khả năng kết bạn với những người mà chúng ta thực sự thích, kết nối và chia sẻ sở thích. Nhược điểm chính của việc thuộc về một nhóm là kỳ vọng vào sự tuân thủ,
việc thuộc về đòi hỏi chúng ta phải thích nghi. Thông thường, điều này có nghĩa là mọi người mong đợi chúng ta, về nhiều mặt, làm như họ làm, nói như họ nói và, không hiếm, nghĩ như họ nghĩ. Ý nghĩa của câu nói nổi tiếng của Sartre, tha nhân là địa ngục thường bị hiểu sai. Mọi người thường hiểu điều đó là nói rằng những người khác thật tồi tệ và tốt hơn hết chúng ta nên tránh xa họ. Đây không hẳn là điều Sartre muốn nói. Câu trích dẫn chỉ ra nhận xét của Sartre rằng chúng ta không bao giờ thoát khỏi cái nhìn của người khác và ý kiến của họ về chúng ta. Và càng có nhiều người vây quanh, chúng ta càng phải chịu đựng nhiều ánh mắt phán xét. Những ý kiến và kỳ vọng này có thể có tác động sâu sắc đến chúng ta và do đó, chúng ta có thể cảm thấy bị mắc kẹt trong việc phải tuân theo những kỳ vọng của xã hội. Một số người mong muốn tuân thủ và sẵn sàng chấp nhận ý kiến cũng như cách cư xử của người khác vì mong muốn được thuộc về. Và khi quan sát hành vi tổng thể của mọi người, chúng ta có thể nói rằng hầu hết chúng ta đều quan tâm đến cái nhìn của người khác. Hầu hết chúng ta đều thích khi mọi người tán thành, đánh giá cao và tôn trọng chúng ta. Trong nhiều trường hợp, để có được sự công nhận của người khác, chúng ta nhảy qua những vòng thử thách mà họ đặt ra cho chúng ta như những con khỉ đã được huấn luyện. Triết gia người Đức Arthur Schopenhauer chỉ trích sự say mê của con người với ý kiến của người khác, nói rằng, do điểm yếu đặc biệt của bản chất con người thường nghĩ quá nhiều về quan điểm mà người khác hình thành về họ, mặc dù chỉ cần suy ngẫm một chút cũng sẽ cho thấy rằng ý kiến này, dù nó có thể là gì, bản thân nó không cần thiết cho hạnh phúc. Vì vậy, thật khó hiểu tại sao mọi người lại cảm thấy rất hài lòng khi thấy người khác đánh giá tốt về mình hoặc nói những lời tâng bốc tính kiêu căng của mình. Kết thúc trích dẫn. Chẳng phải việc theo đuổi sự chấp thuận của chúng ta có gây bất lợi cho tính xác thực của chúng ta sao? Điều gì sẽ xảy ra nếu chúng ta không cần sự xác nhận của người khác vì hạnh phúc của mình hoặc ít nhất, chỉ ở mức tối thiểu để hoạt động và tồn tại trong xã hội? Chúng ta có thể nắm bắt quyền tự do để định hình bản thân và cuộc sống của mình theo những cách chúng ta thích. Có được sự tự do này không nhất thiết có nghĩa là chúng ta chống đối xã hội, không có lòng trắc ẩn hoặc có ác ý với người khác. Chỉ là chúng ta không để cái nhìn của họ quyết định cách chúng ta sống đích thực. Triết gia Nietzsche thậm chí còn đi xa hơn, khuyến khích chúng ta đoạn tuyệt với bầy đàn, giải phóng bản thân khỏi đạo đức nô lệ và vượt qua thân phận con người bằng cách trở thành Overman. Theo Nietzsche, xã hội và các quy tắc đạo đức của nó ngăn cản các cá nhân phát huy hết tiềm năng của mình. Overman vượt qua những hạn chế này, tạo nên những giá trị và ý nghĩa đích thực của riêng mình. Cho dù chúng ta chọn tham gia vào quá trình hiện thực hóa bản thân hay chỉ muốn tận hưởng sự yên tĩnh của sự cô độc, việc không cần người khác cho phép chúng ta lựa chọn hướng đi cho riêng mình. Không cần mọi người không có nghĩa là phủ nhận tầm quan trọng của sự kết nối giữa con người với nhau, một khuynh hướng tự nhiên khác nhau ở mỗi cá nhân. Đối với hầu hết mọi người, sự kết nối giữa con người với nhau có lẽ đóng một vai trò quan trọng đối với sức khỏe tổng thể của họ và những tác hại của sự cô đơn và cô lập với xã hội là có thật. Không cần mọi người không có nghĩa là không kết giao với mọi người mà cho chúng ta khả năng đón nhận sự cô độc khi muốn. Khi có thể tự bảo vệ mình, chúng ta có thể kết giao với mọi người. Kết bạn với họ và thậm chí có mối quan hệ thân mật với họ, nhưng có quyền tự do rời đi bất cứ khi nào chúng ta muốn và tận hưởng sự yên tĩnh của sự cô độc, tránh xa sự hỗn loạn của con người. Cảm ơn các bạn vì đã xem.